Ca sĩ Jaiki và hot girl Mai Anh tổ chức lễ cưới tối 11 tháng 6 với sự tham dự của nhiều nhân vật trong làng giải trí. Màn xuất hiện của con trai Jaiki, bé Cookie, gây chú ý tại lễ cưới. Khi Jaiki cất tiếng hát, Mai Anh bế con lên sân khấu trong tiếng reo hò của quan khách. Jaiki cảm ơn vợ vì nạp năng lượng tích cực cho mình. Sự kiện có nhiều sao Việt như vợ chồng Dương Khắc Linh, ca sĩ Hoàng Yến Chibi, Ali Hoàng Dương, Cody, diễn viên Khánh Vân cùng góp mặt. Trước đó, hôn lễ của Jaiki, Mai Anh diễn ra ở Lào Cai, quê của cô dâu. Jaiki và hot girl Mai Anh công khai tình cảm trong chương trình Tỏ Tình Hoàng Mỹ. Họ đăng ký kết hôn trước giãn cách xã hội, sau đó chọn về sống chung tại căn hộ ở thành phố Hồ Chí Minh. Cuối năm 2021, cặp đôi lần đầu công khai chuyện đón con đầu lòng. Jaiki tên thật là Trần Anh Quân, từng vào top 10 Việt Nam Idol 2013. Ca sĩ được nhiều khán giả trẻ biết đến qua bài hát Chiều Hôm Ấy tự sáng tác và Đừng Như Thói Quen của Dương Khắc Linh. Tháng 4 năm 2018, Jaiki cùng Sara Lưu giành ngôi Á quân tại cuộc thi giai điệu trung đôi. Trương Hoàng Mai Anh là người mẫu ảnh có đông đảo người theo dõi trên mạng xã hội. Cô từng xuất hiện trong các MV và phim truyền hình Tuổi Thanh Xuân, Bánh Đúc Có Xương, Ma Làng 2.